Một chiếc DC70G Lux cũng mới về luôn nha anh em. Giờ anh sẽ quay nó nha. Đó, con cuốn ở đây. Và anh đang dời máy lại để quay tổng thể máy cho anh em xem nha. Rồi, chiếc này để em quay số khung nó trước. Số khung con này đây. 1114 nha anh em. Số đẹp luôn. Rồi, bây giờ chung ở đây. Máy này thì em bao dọn cho anh em hết luôn nha, bao bảo dưỡng còn bỏ hết luôn. Máy này mới về hồi tối 5 tháng 10 năm nay 6 rồi. Giờ em quay luôn cho anh em xem luôn. Bao vận chuyển, bao bảo dưỡng còn máy luôn, Bắc Nam luôn ha. Cớp ở đây, cớp nó còn ok. Con này xong luôn, cảm ơn em nhiều. Ê, 2 container chứ của máy gạch và điện hộp có tổng cộng 6 chiếc á. Máy này chất lượng 90% hết nha. Để bây giờ mình chuẩn bị xuống máy xong rồi mình sẽ quay từng chiếc cho mọi người xem ha. Rồi, cảm ơn mọi người nha. Đây là cái địa chỉ của công ty mình ha, là ở 167 quốc lộ 53, huyện Đông Hồ, tỉnh Vĩnh Long ha. Cái này có số điện thoại. Thì công ty mình thì cách bệnh viện đa khoa khoảng chừng 800 m ha. Phía bên đó tòa nhà trắng trắng thì xa xa kia ha. Rồi, cảm ơn mọi người nha.